Rồi, chuyên xe cũ giá rẻ xin kính chào tất cả quý anh chị em và các bạn nhé. Thì chào mừng quý anh chị em và các bạn đã trở lại với video báo giá tiếp theo của em tại cửa hàng số máy Duy Đạt. Thì trong video báo giá ngày hôm nay là lên sóng với anh em một con quen xương cá này. Con này thì nói chung là máy móc zin cho anh em ha, máy móc zin cho anh em. Tiền chỉ anh em gọi thôi, máy móc zin cho anh em ha. 60T8, biển còn 4 số nữa, con này giá cực kỳ mềm nhá. Con này là 9.8 triệu thôi. 9.8 triệu thôi, anh em thiện chí mà coi được cái video này thì liên hệ nha. Con này thì em cũng chưa nổ máy thử, cũng chưa ấy gì hết, nhưng mà vẫn sẽ đi chi tiết cho anh em coi. Rồi. Nói chung là quay nó hơi nặng xíu anh em nhé. Rồi, con này có cái cánh mới rồi nè. Cái này thì cái bựng này mới nè, cái bựng này mới nè, cái dè này mới nè. Cái chỗ nào mới hay gì nữa thì em sẽ báo luôn nha, báo luôn cho anh em coi luôn. Cái này mới, cái nào mới em báo luôn cho anh em coi. Đó. Ví dụ như cái này mới đi, cái bựng này mới, cái dè này mới nè. Rồi căm, con này thì căm này cũng thay mới rồi anh em này. Căm này có thay mới rồi, tại vì nó rất là sáng. Căm này nó rất là sáng, nhưng mà cái giá nó mềm anh em ạ. Có 9.8 triệu mà 9.8 triệu mà giá còn thương lượng nhẹ nữa thì nói chung là thực sự là nó quá mềm. Được cái cục máy zin cho anh em thôi. Con này được cái cục máy zin. Niềng thì còn nguyên này, niềng thì Gosi này, nhưng mà căm thì thay mới rồi nè. Rồi dàn chân này, dàn chân này cũng không dặm, dàn chân không dặm anh em nhé. Này anh em coi chi tiết ốc tán này. Rồi, nói chung là con xe cũ khi mà anh em mua thì anh em sẽ chi tiết được là cái con này nó mới hay như thế nào, cái tình trạng xe của nó như thế nào và cái tình trạng đồ đạc theo xe của nó như thế nào anh em ha. Thì những cái này em sẽ chi tiết hết cho anh em coi là đồ đạc nó như thế nào, hay cái gì mới, cái gì cũ để báo với anh em luôn. Tại vì anh em khi anh em nhận được cái xe thì anh em sẽ biết được là đúng như tình trạng là trong video mô tả anh em ha. Còn liên hệ thì anh em liên hệ Duy Đạt nhé, liên hệ Duy Đạt dùm em qua cái đầu số là 0932325278 của em. Đây, ốc tán này, sắc cạnh luôn. Đấy. Ốc tán là sắc cạnh nha anh em. Ốc tán rất là sắc cạnh, em coi độ máy sao này. Quay. Êm nha anh em. Con này là 206 sườn xám đó anh em. Máy êm lắm. Con này là 206 sườn xám, máy cực kỳ êm. Ừ, 206 sườn xám, máy êm cực kỳ luôn. Anh em thiện chí thì liên hệ thôi. Anh em thiện chí thì liên hệ thôi. Anh em thiện chí thì liên hệ thôi nhé. Đấy, 206 sườn xám, anh em coi mặt đồng hồ nè. Mặt đồng hồ này rất là đẹp nha, mặt đồng hồ này cũng còn đẹp lắm. Kim thì nói chung là theo thời gian rồi, theo thời gian rồi nên là nó mờ đi rồi, nó mờ rồi đó. Nhưng mà nhìn những cái chi tiết nó còn rất là thôn, nó còn rất là tươi. Tuy là đồ nó là nó mờ rồi nhưng mà nó theo xe nó zin đó, nhìn nó tươi lắm. Ổ khóa này 2 chìa này, cái này thì khóa mới rồi. Ổ này thì khóa mới rồi không nói rồi. Cái này thì thay một cái cánh rồi nhá. Nhưng mà còn dàn đằng sau thì còn nguyên này anh em này. Dàn mũ đằng sau còn nguyên này. Dàn mũ đằng sau này. Anh em coi chi tiết này, cái tem này còn nguyên luôn nha. Tem này còn nguyên nha. Tem còn nguyên này. Lốc này, lốc cũng không dặm luôn nha. Con này không dặm. Lốc không dặm. Lốc còn nguyên không dặm. Bô còn ngon này. Bô Gosi còn ngon luôn. Bô Gosi còn ngon luôn này. Đó, tem thông số còn luôn 206. Đấy, sườn xám, phuộc còn nguyên luôn. Đấy, nhìn cái cao su này biết này. Cái phuộc nó còn theo xe nó là nó như thế nào, theo thời gian sử dụng là cái cao su này. Nhìn nó tái cao su luôn này. Đó. Các chi tiết này, ốc còn đẹp không? Ốc còn rất là đẹp nhá. Rồi cái này thì hơi bị nổ rồi, không đẹp mất cái cùi này rồi. Đấy, nhưng mà chi tiết con này là con xe này là con xe giữ gìn được này. Nhìn cái đồ nó còn tươi lắm nào. Đó. Ốc tán các chi tiết này, đúng của nó theo còn nguyên rất là tươi. Con này là thay căm trước căm sau luôn này. Niềng còn nguyên nhưng mà căm trước căm sau mà thay nhá anh em. Thực ra thì bây giờ 200 mấy rồi. Anh em thay bộ căm cũng được anh em ạ. Đừng có chi tiết quá là phải cần thiết là cái con xe mà nó còn căm cả niềng gì hết anh em ạ. Cái niềng của nó ok, đồ của nó thì rất là ok, còn căm thay cũng được anh em. Sáng luôn, 206 bô nguyên nhá, không cấn móp, không đụng lỗ luôn anh em ạ. Bô của nó còn ngon lắm. Vỏ lốp dày anh em, vỏ lốp dày. Tem bọc này, tem còn đẹp lắm. Con này tem nguyên đó.
Biển số là uy tín luôn anh em ha, biển số 60T8 5227 4 số luôn, uy tín cho anh em luôn. Rồi tiếp theo anh em này, Alpha này. Ồ, con này là được cái là bộ tem còn nguyên nhá anh em. Con này được cái là bộ tem còn nguyên luôn, tem rất là chuẩn. Phuộc hai bên cũng vậy nè, phuộc hai bên cũng còn nguyên luôn, zin cây phuộc của nó luôn. Ốc tán này, đây nhìn những cái cao su chi tiết của nó này, theo thời gian nó lão hóa này, đó, còn nguyên. Niềng oxy này. Thấy không, anh em nhìn thấy niềng oxy không? Chuẩn luôn. Cạc te không dặm. Con này là không dặm nhé. Có cái gì thay mới là thay mới, còn có dặm hay không là không dặm luôn. Này, cạc te còn nguyên luôn này, không xi không dặm luôn này. Đấy, chân trống, chân đồ hàm xích này. Đấy. Ố, con này còn chất lắm anh em. Này, theo thời gian đi mòn rồi không nói. Này thì bình thường thôi. Dặm là phải mòn thôi anh em. Này, lốc này, nguyên hết nha. Đấy, cũng không dặm, không tút, không gì luôn. Có sao để vậy luôn. Đấy, con này bên này cánh bửng của nó, một cái tem bên này còn nguyên hết. Nói chung con này là tem zin hết nha. Con này là tem trước đằng sau là zin hết. Có mỗi cái thay thế là cái nào? Là cái này em thấy mới nè. Cái dè này với một bên cánh là thay mới thôi, còn đâu là bên kia zin hết. Rồi lốc này, coi nhìn phía trong này. Bao sắc cạnh cho anh em luôn nè. Đấy. Đẹp lắm. Đấy anh em. Chuẩn chỉ luôn. Nguyên cái cây này đẹp lắm. Này, chóa đèn này, soi chóa đèn cho anh em coi này. Soi chóa đèn cho anh em coi nhá, chất luôn. Soi chóa đèn cho em coi luôn, chất luôn. Rồi coi bình xăng cho anh em này. Coi bình xăng cho anh em ha. Ồ, bình xăng này, sườn xám nha. Bình xăng đẹp nha anh em, con này không giòn rửa gì nhưng mà đẹp này. Còn chuẩn lắm, nét lắm. Xe như vậy, xe như vậy nè anh em, xe như vậy mới chất nè anh em này, còn đẹp lắm. Yên dễ yên rồi thì nó cũng không có. Da yên nè thì không còn đâu, nhưng mà để yên thì vẫn còn nó thôi anh em ạ. Này đâu có vấn đề gì đâu. Rồi anh em nghe này, máy. Rồi 206 sườn xám này, chất luôn anh em ơi. Đấy, rồi nha anh em. Thì có gì alo dùm em cái đầu số 0932 325278. Làm việc trực tiếp đến cửa hàng giúp em nha. Làm việc trực tiếp đến cửa hàng giúp em. Xe máy Di Đạt. Xe đẹp anh em á, xe đẹp giá mềm nhé anh em.